chiều có giật cái nào? Máy này để lâu rồi mà giật nhại ta. Bữa hôm bữa đổ xăng vô giật chạy á. Ừ, rồi cái nó xì chảy ọt ọt xăng rồi. Bật công tắc chưa? Nhỏ ra xuống. Áo áo. Còn nhảy ghê luôn á. Bật hết van luôn. Hết van luôn đi. Ừ. Nhỏ nhỏ lại ông nội ơi.